Sao vậy anh Thanh Hòa? Anh ấy là cúp máy nữa hả? Xem ra đành phải tìm F3 giúp đỡ thôi. Sau sự kiện lễ tình nhân cảm động lần trước, tôi nghĩ chắc chắn Tây Môn cũng hiểu rõ Thanh Hòa này mà đã ra tay thì mọi chuyện sẽ đâu vào đó. Anh nói gì có đúng không hả? Thanh Hòa nên... đi vào trọng điểm đi. Trọng điểm của tôi là hãy hẹn Đặng Minh Tự giùm tôi. Tự vừa gặp cậu đã nhận ra cậu. Tại sao cậu không tự hẹn đi? Nhưng mà tại vì Mimi, em nói đi. Ồ, báo cáo với anh Tây Môn, đẹp trai lạnh lùng và cao to. Chuyện này như thế này là vì anh Thanh Hòa phát hiện anh ấy là chìa khóa ký ức của anh Đặng Minh Tự. Cho nên vì hạnh phúc của chị Sam Thái, anh ấy quyết định giúp Đặng Minh Tự hồi phục trí nhớ. Vì vậy anh ấy đã hẹn anh Đặng Minh Tự. Và còn có em là người tường thuật chi tiết chuyện tình cảm động với anh ấy và Sam Thái. Nhưng mà không hiểu tại sao anh Đặng Minh Tự lại tỏ ra bực bội và quay mặt bỏ đi. Từ đó không còn nghe điện thoại của anh Thanh Hòa nữa. Báo cáo hết. Thanh Hòa, tuy là có nhiều lúc cậu vô tình tạo ra rất nhiều kỳ tích, nhưng mà chuyện này tôi không thể giúp cậu được. Hả? Không thể giúp? Sao anh lại như vậy chứ? Các anh là F4 kia mà. Đặng Minh Tự là bạn của anh phải không? Chẳng lẽ anh không muốn giúp anh ấy hồi phục trí nhớ hay sao? Chính vì A Tự là bạn của chúng tôi, cho nên dù cậu ấy như thế nào thì cậu ấy vẫn là bạn của chúng tôi. Tôi biết cậu làm như vậy là có ý tốt, tuy nhiên tôi vẫn phải nhắc nhở cậu. Những gì cậu làm cho A Tự rất có thể sẽ phá vỡ mối quan hệ giữa A Tự và Sam Thái đó. Anh nói vậy là sao? Ý của tôi là cậu nên dừng ngay kế hoạch quá sức tưởng tượng của mình. Còn Sam Thái thì sao? Các anh có nghĩ cho Sam Thái hay không? Chẳng lẽ các anh khoanh tay đứng nhìn Đặng Minh Tự cùng công chúa gì đó, công chúa Sư Đăng gì đó kết hôn à? Tôi đương nhiên không muốn chứng kiến Sam Thái đau khổ rồi, nhưng mà chuyện tình cảm không thể miễn cưỡng được. Điều này tôi nghĩ là chắc cậu cũng hiểu rõ. Ý của anh là tôi thích Sam Thái, nhưng mà Sam Thái thì nhưng mà không đúng đâu. Tại vì người anh Tự thương yêu chính là chị Sam Thái. Đúng. Nhưng đó là chuyện của ngày xưa. Người A Tự yêu hiện giờ là Diệp Sa. Tôi rất tiếc, nhưng đây là sự thật. Tôi bận lắm, tôi xin phép nghe. Tây Môn. Ê Tây Môn, anh không thể làm như vậy mà. Mỹ Trác và loại đều từ chối giúp tôi. Bây giờ chỉ còn anh là niềm hy vọng của Sam Thái thôi. Được, anh không giúp thì thôi. Ai mà không biết các anh ganh tị chuyện Đặng Minh Tự nhận ra tôi. Thật ra Thanh Hòa tôi F3 không có nghĩa khí, không có bản lĩnh. F3 thật đáng ghét. Anh nói không sai chút nào hết. Tôi cứ tưởng tượng bọn họ vừa đẹp trai, vừa lạnh lùng, vừa cao to. Bây giờ mới phát hiện ra bà em nói không sai chút nào. Đàn ông mà không có nghĩa khí, cho dù đẹp trai cỡ nào cũng vô dụng thôi. Bác ấy nói đúng đó. Chỉ có anh Thanh Hòa mới là người đàn ông chân chính thôi. Mimi, nhưng mà bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Đạo Minh Tự không nghe điện thoại của anh, F3 cũng không chịu giúp. Vậy thì chúng ta phải thực hiện kế hoạch B bằng cách nào?
câu nói rất hay. Người nào buộc chuông, người đó gỡ. Là ý gì chứ? Ý của em là có người mang chuông buộc ở chỗ nào, đêm đến chuông kêu mọi người không ngủ được. Có người tức quá, rất muốn gỡ quả chuông ra. Thế nhưng... Mi nói trọng điểm đi. Báo cáo với anh, trọng điểm của em là chúng ta nên trực tiếp đến nhờ công chúa Sudan đó giúp đỡ. Công chúa Sudan. Đúng à. Tại sao anh không nghĩ ra chứ? Tôi là Thanh Hòa, là anh em kết nghĩa và chơi rất thân với Đào Minh Tự. Cho nên nếu tình cảm mọi người đã tốt như vậy rồi, ngày mai tôi lại được nghỉ học. Tôi cùng hai người và Sam Thái nữa cùng đi bơi có được không? Cho dù anh hồi phục trí nhớ, anh cũng sẽ không yêu Sam Thái trở lại. Em càng để anh về phía cổ, anh sẽ càng hận cổ. Diệp Sa, anh xin em đó, đừng để anh phải căm thù em. Sao anh không lên tiếng? Không phải em đến tìm anh à? Nếu như anh không lên tiếng trước, làm sao anh biết anh còn giận em hay không? Có còn để ý đến em hay không? A Tự, A Tinh. Vậy thì em phải hứa với anh, sau này sẽ không làm những chuyện vô nghĩa như vậy nữa được không? Anh phải hứa với em trước, ngày mai cùng đi bơi với Sam Thái để hòa giải với nhau. Nè, em ngang ngược quá nha. Sao yêu cầu nhiều quá vậy? Tại sao lại có người vợ sắp cưới như em chứ? Anh không hứa thì thôi, sẵn đây chúng ta xóa bỏ hôn ước luôn. Em hãy nói với anh rằng em đang đùa đi. Thì là nói đùa. Đừng nói đùa kiểu đó biết không? Vừa rồi anh đã hứa sẽ không lớn tiếng Em với cũng đừng nói đùa kiểu đó đi. Anh sao vậy? Xưa nay tính anh dễ chịu lắm mà. Tại sao dạo này cứ cộc cằn hoài? Cũng tại em ép anh thôi. Cái gì? Anh nói em ngang ngược, anh còn ngang ngược hơn em. Chọc người ta giận, còn nói người ta thiệt là kỳ cục. Đừng giận nữa mà. Ngày mai có đi không? Đi đâu? Đi bơi đó. Đi bơi với ai? Với Sam Thái. Sao phải đi bơi với cổ? Đi đi mà. Em lần nào cũng